Bài thơ Ơ kìa các bạn chim sâu của tác giả Vũ Quang Vinh. Ơ kìa các bạn chim sâu, đầu không đội mũ đi đâu thế này? Mùa hè nắng chói gắt gay, về nhà bị ốm mời thầy thuốc sang. Thầy thuốc căn dặn nhẹ nhàng, thấy trời hè nắng phải mang mũ liền. Bài thơ nhắc nhở bạn chim sâu đi ra ngoài vào hè trời nắng phải nhớ đội mũ, và cũng nhắc nhở tất cả các con khi đi ra ngoài vào lúc trời nắng thì phải đội mũ, đội nón để bảo vệ cho đầu không bị nắng và không bị ốm giống như bạn chim sâu nhé. Và cô mời các bạn cùng đọc bài thơ lại một lần nữa. Bài thơ Ơ kìa các bạn chim sâu. Kìa các bạn chim sâu, đầu không đội mũ đi đâu thế này? Mùa hè nắng chói gắt gay, về nhà bị ốm mời thầy thuốc sang. Thầy thuốc căn dặn nhẹ nhàng, thấy trời hè nắng phải mang mũ liền. Bài thơ Ơ kìa các bạn chim sâu. Ơ kìa có bạn chim sâu, đầu không đội mũ đi đâu thế này? Mùa hè nắng chói gắt gay, về nhà bị ốm mời thầy thuốc sang. Thầy thuốc căn dặn nhẹ nhàng, thấy trời hè nắng phải mang mũ liền. Bài thơ Ơ kìa có bạn chim sâu. Kìa có bạn chim sâu, đầu không đội mũ đi đâu thế này? Mùa hè nắng chói gắt gay, về nhà bị ốm mời thầy thuốc sang. Thầy thuốc căn dặn nhẹ nhàng, thấy trời hè nắng phải mang mũ liền. Bài thơ Ơ kìa có bạn chim sâu. Kìa có bạn chim sâu, đầu không đội mũ đi đâu thế này? Mùa hè nắng chói gắt gay, về nhà bị ốm mời thầy thuốc sang. Thầy thuốc căn dặn nhẹ nhàng, thấy trời hè nắng phải mang mũ liền. Bài thơ đến đây là hết rồi. Nếu các bạn thấy thích video, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh để luôn nhận được những video mới nhất hàng tuần. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.